Faster Việt Nam tự hào là đơn vị nhập khẩu và phân phối độc quyền các sản phẩm, máy sản xuất cửa nhôm, cửa nhựa, phụ kiện máy, vật tư ngành cửa, mang thương hiệu Faster, Megatech, bán chạy số 1 trên thị trường Việt Nam, trải dài khắp 3 miền, Bắc, Trung, Nam. Với phương châm, chất lượng là sứ mệnh, uy tín tạo niềm tin, cùng đội ngũ nhân viên hùng hậu, giàu kinh nghiệm, chúng tôi cam kết mang đến cho quý khách sản phẩm tốt nhất, giá thành ưu đãi nhất, chế độ bảo hành tốt nhất. Faster Việt Nam, sự lựa chọn lý tưởng của mọi khách hàng. Vâng, xin chào tất cả anh em trong ngành nhôm kính. Hôm nay tôi đã được về đất Quảng Ninh để lắp máy cho anh Lợi ở Vân Đồn, Quảng Ninh. Ở đây là một dàn máy cắt 88 S88 của công ty chúng tôi. Ở đây sau đây là tôi đã lắp đặt và hoàn chỉnh cho anh Lợi để đưa vào sử dụng. Đây là con máy cắt S88. Đây. Và đây là sản phẩm khi tôi đã lắp đặt hoàn thiện cho anh. Khi lên khung thì góc rất là khít. Đấy, và đây là một con máy nén khí 200 lít. Còn đây là con đột dập 14 dao nhập khẩu. Đấy, đây là một dàn máy để phục vụ anh làm nhôm kính.